Tin giải trí văn hóa xã hội xin kính chào quý vị và các bạn. Có những tin chính sau: vua hề trèo, nghệ sĩ nhân dân Mạnh Tuấn, người thầy đáng kính của bao thế hệ nghệ sĩ. Nghệ sĩ nhân dân Mạnh Tuấn tên thật là Nguyễn Đức Thịnh, sinh năm 1929 tại Bắc Ninh, được mệnh danh là vua hề trèo đất Bắc. Ông không chỉ là một nghệ sĩ lớn với những vai diễn để đời mà còn là người thầy tận tâm, từng dìu dắt biết bao thế hệ nghệ sĩ trở thành những tên tuổi hàng đầu của sân khấu Việt Nam. Trong đó có những học trò nổi bật như nghệ sĩ nhân dân Quốc Anh, nghệ sĩ nhân dân Quốc Trượng và đặc biệt là nghệ sĩ ưu tú Xuân Hinh, người luôn cúi đầu kính cẩn trước người thầy đã truyền lửa nghề cho mình. Trước khi được đào tạo bài bản, hề trèo chưa từng có trong giáo trình chính quy của Trường Đại học Sân khấu Điện ảnh Hà Nội. Chính vì vậy, những nghệ sĩ trẻ như Xuân Hinh và Quốc Trượng đã chủ động đi tầm sư học đạo. Họ tìm đến nghệ sĩ nhân dân Mạnh Tuấn, người khi đó đã nổi danh với hàng loạt vai hề kinh điển. Để được nhận làm học trò, cả hai phải vượt qua một bài kiểm tra năng khiếu do chính ông đặt ra. Đó là thử thách, nhưng cũng là bước khởi đầu cho hành trình theo đuổi đam mê của họ. Nghệ sĩ ưu tú Xuân Hinh từng kể, từ năm 1986, ông cùng thầy Mạnh Tuấn đi diễn khắp nơi, gắn bó với các tiết mục hài cổ nổi tiếng. Một trong những vai diễn đầu tiên đưa Xuân Hinh đến với công chúng rộng rãi chính là Cù Sứt tại Festival Cười năm 1988, một vai do chính thầy Mạnh Tuấn dẫn dắt và truyền cảm hứng. Tên tuổi ông còn gắn liền với những tiết mục như Thầy Bói đi chợ, Hề mồi đấu đá, Hề gậy theo thầy. Sinh ra trong một gia đình nghèo, tuổi thơ vất vả, mất mẹ từ khi chưa đầy 3 tháng, nghệ sĩ nhân dân Mạnh Tuấn phải đi ở đợ từ năm 8 tuổi. Nhưng với tài năng thiên bẩm và lòng kiên trì, ông đã từ vai phụ tiến lên kép chính, ghi dấu ấn trong nhiều vở diễn lớn như Quan Âm Thị Kính, Con Trâu Hai Nhà, Tấm Cám, Vẹn Cả Đôi Đường. Cuộc đời ông là một hành trình vượt khó, sống vì nghệ thuật và hết lòng vì học trò một, cây đa, cây đề, đích thực của sân khấu chèo Việt Nam. Hồng Nhung, tôi tự chống mình dậy để chiến đấu với ung thư. Ca sĩ Hồng Nhung, một trong những giọng ca hàng đầu của nhạc nhẹ Việt Nam, mới đây đã khiến người hâm mộ xúc động khi chia sẻ về hành trình chiến đấu với căn bệnh ung thư vú. Với tinh thần mạnh mẽ và thái độ sống tích cực, nữ diva cho biết cô đang từng ngày học cách chấp nhận hoàn cảnh, tìm niềm vui trong những điều nhỏ bé như mua sắm, làm đẹp, tập hát và sáng tác nhạc. Nữ ca sĩ nhận chẩn đoán mắc ung thư vú vào ngày 1 tháng 11 năm 2024. Cú sốc này đến đột ngột, để lại trong cô sự bàng hoàng tột độ. Dù biết đây không còn là án tử như 20 đến 30 năm trước, nhưng tin tức đó vẫn như sét đánh ngang tai, Hồng Nhung chia sẻ. Tuy nhiên, thay vì để bệnh tình làm gián đoạn cuộc sống, cô đã lựa chọn đối diện bằng sự điềm tĩnh và kiên cường. Suốt 1 tháng sau chẩn đoán, Hồng Nhung không tiết lộ với ai, mà âm thầm uống thuốc, chuẩn bị cho chương trình âm nhạc đặc biệt Hồng Nhung hát về Hà Nội, kỷ niệm 70 năm giải phóng thủ đô. Là người con Hà Nội, cô xem đây là món quà tri ân quê hương và không muốn bất kỳ điều gì khiến mình lùi bước. Kết thúc đêm nhạc cũng là lúc tôi gục ngã cả về thể chất lẫn tinh thần, nữ ca sĩ nhớ lại. Ca phẫu thuật ban đầu dự kiến diễn ra ngay sau concert nhưng phải lùi lại 2 tuần do cơ thể suy kiệt, bác sĩ yêu cầu cô phải nghỉ ngơi hoàn toàn để hồi phục sức khỏe. Dù trải qua những thời điểm khó khăn, Hồng Nhung vẫn giữ vững tinh thần lạc quan. Cô tự nhủ phải chống mình dậy để sống tiếp, để hát tiếp và để làm điều ý nghĩa cho những người thân yêu. Hành trình chữa bệnh của cô không chỉ là cuộc chiến về thể chất, mà còn là minh chứng cho nghị lực và tình yêu nghệ thuật không bao giờ tắt.